Mời quý vị các bạn cùng 24 giờ Sport đến với sới vật dân tộc thôn Đồng Lạc, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc 2025 để theo dõi trận thi đấu vật nam nữ cực kỳ bá đạo. Trận thi đấu có sự xuất hiện của Phạm Ngọc Hoa, Hải Phòng, một nữ đô trẻ đầy quyến rũ và sức mạnh, khi đại chiến với một chàng trai của Đồng Lạc. Những hình ảnh làm chậm cực kỳ bá đạo ở trận thi đấu này. Và đặc biệt hơn nữa là điều khiển trận đấu này trên màn hình quý vị các bạn là Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng ra sân mang đai đỏ. Và đối đầu với Phạm Ngọc Hoa ở trận thi đấu này là Nguyễn Thành Luân, một trai làng Đồng Lạc. Điều khiển trận đấu này là người khổng lồ Hà Văn Hiếu. Bà con nhân dân thôn Đồng Lạc đã đổ về sới vật của thôn là rất đông. Các trọng tài đang làm các thủ tục cần thiết để trận đấu này được diễn ra nhanh nhất. Điều khiển trận đấu này là một tượng đài vật của Việt Nam, Hà Văn Hiếu, Hiếu khổng lồ. Như vậy là Nguyễn Thành Luân, thôn Đồng Lạc mang đai xanh, và Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng, nữ đô đến từ thành phố Hoa Phượng Đỏ, mang đai đỏ. Hai nữ đô, ông đô bà đô của chúng ta thực hiện nghi thức xe đài. Xe đài là một nghi thức không thể thiếu trước mỗi trận thi đấu võ vật dân tộc. Chúng ta có thể thấy được là trai làng Đồng Lạc xe đài cũng khá điệu nghệ, chứng tỏ chàng trai Nguyễn Thành Luân cũng là một chàng trai đã có tập luyện về môn đấu vật. Và chúng ta có thể quan sát thấy ngồi phía ngoài. Như vậy thì trận đấu đã bắt đầu. Ngay lập tức thì Phạm Ngọc Hoa thực hiện một pha bốc một. Phạm Ngọc Hoa luôn là một nữ đô thi đấu rất máu lửa, một cô gái Hải Phòng thi đấu hết mình. Một đòn đánh khá hay của Ngọc Hoa. Như vậy Thành Luân sang sau rồi, đang tìm chỗ bấu víu rồi, vẫn đang lắng ngoắng ở khu vực bên dưới. Liên tục với những pha solo rất nhanh. Thành Luân vẫn lợi thế ở tư thế sang sau. Thành Luân vẫn đang tìm chỗ bấu víu để thực hiện những đòn đánh, không được. Thì chúng ta biết là nữ đô xinh đẹp Phạm Ngọc Hoa chúng ta luôn một nữ đô thi đấu cực kỳ máu lửa. Thành Luân lại sang sau rồi. Thành Luân đang làm gì đây? Đang lắng ngoắng ở khu vực, không được. Ngọc Hoa cũng rất khôn ngoan, không để cho Thành Luân muốn thích làm gì thì làm. Thi đấu máu lửa, nhiệt huyết. Liệu Ngọc Hoa có thể đánh bại được trai làng ở trận đấu này không, khi mà thể hình thể lực của Nguyễn Thành Luân, một trai làng Đồng Lạc, đã có thể hình tốt hơn Phạm Ngọc Hoa của chúng ta. Một miếng cuốn quật của Phạm Ngọc Hoa rất đẹp mắt, chưa có gì xảy ra. Xin lưu ý một chút là một pha phản đòn của trai làng Đồng Lạc. Trai làng Đồng Lạc có kỹ thuật thi đấu khá tốt. Chúng ta thấy là rất nhiều các miếng đánh nhưng không được công nhận thắng thua, bởi luật thi đấu của thôn vật dân tộc thôn Đồng Lạc là lấm lưng trắng bụng. Khi đánh đối phương lấm lưng trắng bụng trên thảm và phải có sự khống chế được khoảng một pha vác cày qua núi của Phạm Ngọc Hoa. Làm gì đây? Vừa rồi Phạm Ngọc Hoa định hái măng rừng. Khi đánh đối phương lấm lưng trắng bụng và phải khống chế đối phương trong vòng khoảng 5 giây mới được công nhận là giành chiến thắng. Luật vật cổ xưa, một pha bốc đôi. Như vậy là trai làng Đồng Lạc đã không thương hoa tiếc ngọc một chút nào anh em ạ. Vác hẳn đối thủ
trên vai và xoay tròn. Đây có lẽ là sai với luật vật dân tộc của chúng ta. Vừa rồi thì Hiếu Khổng Lồ đã bước tới ban tổ chức và có ý kiến với Trọng Tài Loan. Khi vác đối thủ lên thì phải có động tác liên hoàn là đặt đối thủ xuống thảm, quăng đối thủ xuống thảm, chứ không vác và không có động tác tiếp theo liên tục, không được vác đối phương quay như vậy. Tiếp tục là một đòn đánh khá hay, một miếng gồng của trai làng Đồng Lạc. Phạm Ngọc Hoa làm gì đây? Túm cái chân kia. Phạm Ngọc Hoa cần phải túm tất cả các chân của trai làng thì mới có cơ hội giành chiến thắng. Lần này thì đến lượt Phạm Ngọc Hoa đang lắng ngoắng ở khu vực bên dưới rồi, vẫn đang tìm chỗ để bấu víu, không được, chuyển lên trên rồi. Trai làng Đồng Lạc thi đấu có kỹ năng khá tốt và khá lì lợm, nhưng mà cũng thở rồi. Quan sát thấy Nguyễn Thành Luân của Đồng Lạc cũng thở rồi. Phạm Hoa tiếp tục là một pha thiết đầu công, ngay lập tức thì dính một đòn hồi mã thương của Nguyễn Thành Luân. Phạm Hoa thi đấu rất điệu nghệ. Làm gì đây? Cái tay. Thành Luân đã phải ngượng ngùng rút tay lại anh em ạ. Một đòn đánh của Phạm Ngọc Hoa không được. Phạm Hoa là một nữ đô trẻ có thể lực rất tốt, liên tục là những đòn đánh được tung ra. Nhưng luật thi đấu của thôn Đồng Lạc là lấm lưng trắng bụng và phải có sự khống chế đối phương. Rất nhiều những miếng đánh, rất nhiều những pha solo rất đẹp mắt của Phạm Ngọc Hoa và Nguyễn Thành Luân. Trai làng Đồng Lạc có thể hình tốt hơn rất nhiều Phạm Ngọc Hoa ở trận đấu này. Một miếng đánh của Phạm Ngọc Hoa không thể khống chế được đối phương. Theo nhìn nhận của chúng tôi thì rất khó để Phạm Ngọc Hoa có thể giành được chiến thắng ở trận đấu này, bởi trai làng Đồng Lạc có kỹ năng thi đấu tốt và có thể hình thể lực tốt hơn rất nhiều so với Phạm Ngọc Hoa của chúng ta. Liệu người đẹp sẽ dùng phương sách nào, kế sách nào để có thể đánh bại được chàng trai to cao đen hôi của trai làng Đồng Lạc ở trận đấu này? Phạm Ngọc Hoa đã phải buông tay nản lòng. Trai làng Đồng Lạc thực hiện một đòn đánh rồi, một pha tì đè, một pha bẻ cánh của trai làng Đồng Lạc với thể hình thể lực tốt hơn. Trai làng Đồng Lạc đang làm gì đây? Đang thực hiện những pha tì đè. Như vậy là chưa có gì xảy ra. Chúng ta xem lại pha làm chậm này. Vừa rồi chúng tôi nhầm tưởng là Hiếu Khổng Lồ ra hiệu phạm lỗi, nhưng không phải. Một chiến thắng dành cho Nguyễn Thành Luân, trai làng Đồng Lạc. Nguyễn Thành Luân đã tìm được chỗ bấu víu vào một điểm tựa. Hãy cho tôi một điểm tựa. Và trận đấu này thì Nguyễn Thành Luân đã làm được điều đó. Như vậy là Nguyễn Thành Luân, trai làng Đồng Lạc đã giành chiến thắng trước người đẹp Phạm Ngọc Hoa của Hải Phòng. Xin chúc mừng chàng trai Nguyễn Thành Luân của thôn Đồng Lạc. Rất đáng tiếc cho Phạm Ngọc Hoa ở trận đấu này. Thi đấu tốt, bình tĩnh, máu lửa và cống hiến, nhưng cuối cùng thì Phạm Ngọc Hoa đã thất bại trước một chàng trai. Ban tổ chức đã có những phần thưởng cho cả hai đô của chúng ta ở trận đấu này. Rất đáng tiếc cho người đẹp Phạm Ngọc Hoa đến từ thành phố Hoa Phượng Đỏ, Hải Phòng. Dưới sự cổ vũ cuồng nhiệt của quý khách, của quý khán giả, nhưng Phạm Ngọc Hoa đã bại trận trước chàng trai đầy uy lực của thôn Đồng Lạc. Cảm ơn quý vị và các bạn đã
chú ý theo dõi video của 24 giờ Sport. Nếu thấy hay thì quý vị các bạn hãy chia sẻ để mọi người cùng được xem và đưa môn đấu vật dân tộc ra với cộng đồng. Một lần nữa xin được cảm ơn quý vị các bạn. Chào tạm biệt quý vị và các bạn.